Người coi cuộc đời như một chiến trường thì sẽ luôn gặp phải những tranh đấu. Người coi cuộc đời như một hành trình thì sẽ luôn nhìn thấy phong cảnh. Người coi cuộc đời như bóng mây, không ngừng đổi thay hình dạng thì sẽ luôn luôn bình thản trước những đổi thay. Cuộc đời chính là như vậy, dường như không có đúng hay sai, chỉ có chấp nhận. Hạnh phúc, thuận duyên hay khổ đau bế tắc đều phụ thuộc vào thái độ tâm của chúng ta khi đối diện với cuộc đời vốn nhiều chập trùng mưa nắng. Nhiều khi thất bại nhiều mới biết được sự đáng quý của khiêm cung và nhẫn nại. Nhiều khi thành công nhiều mới biết được sự đáng quý của dũng khí và niềm tin. Nhiều khi gặp gỡ nhiều người mới biết sự đáng quý của tình bạn chân thành. Nhiều khi va vấp nhiều mới biết được sự đáng quý của hiểu biết và độ lượng. Lợi danh nhiều mới biết sự đáng quý của viễn ly và xem nhẹ. Mâu thuẫn nhiều mới biết sự đáng quý của hòa điệu và thứ tha. Nghịch mắt trái tai nhiều mới biết sự đáng quý của tu tâm dưỡng tánh. Xã giao nhiều mới biết sự đáng quý của thanh tịnh an yên. Đối diện nhiều dối gian mới biết sự đáng quý của chân thành mộc mạc. Biết cách quên đi những chuyện làm mình không vui, biết cách rời xa những nơi chốn và những người làm cho mình trở nên hèn mọn, ấy là người biết sống. Chỉ cần vẫn có ngày mai thì ngày hôm nay mãi mãi vẫn là khởi điểm lý tưởng để hướng đến chân thiện mỹ. Một trong nhiều nỗi khổ tâm của con người khi sống giữa đời này là đòi hỏi sự tuyệt đối ở nơi hành xử của người khác dành cho ta. Khi ta biết chấp nhận sự tương đối từ những người khác thì những hạnh phúc sẽ có mặt trong tầm tay và tận hưởng ngay phút giây hiện tại. Khi ta biết chấp nhận sự tương đối, lòng ta sẽ thêm độ lượng, tin yêu con người và cuộc đời, bớt bất mãn và thất vọng. Thật ra, nền tảng cuộc sống này chính là sự hỗ tương giữa người này và người kia, giữa cái này và cái kia, giữa thế giới này và thế giới kia, giữa đời này và đời kia. Không ai sống mà không chết, cũng không có cái gì chết mà không tái diễn trở lại dưới hình thức này hoặc dưới hình thức khác. Vì sống là hỗ tương nên cuộc sống là tương đối. Cho nên ở đời không ai có thể sống hoàn toàn độc lập, cũng không ai là hoàn hảo tuyệt đối. Sống tuyệt đối là sống mà không chết, hay chết mà không còn tiếp tục luân chuyển tái sinh. Sống tuyệt đối là sống không có một chút lỗi lầm. Điều này chỉ có thánh nhân thì may ra có thể. Nếu bạn lắng đi cái tâm thành kiến mà nhìn kỹ vào những người mà bạn đang thù ghét nhất, bạn sẽ phát giác một điều thú vị rằng ở nơi họ vẫn đang tiềm tàng những cái thật dễ thương. Thế nên phải chăng sự dễ ghét ở nơi những người bạn đang thù ghét ấy chỉ là những cái dễ ghét tương đối mà thôi? Và khi bạn quan sát khách quan những người bạn đang yêu thương, trân trọng nhất, bạn sẽ thấy ngay rằng họ cũng có những sơ suất, lỗi lầm, có nhiều điểm không hoàn hảo. Thế nên phải chăng những điểm dễ thương ở nơi những người bạn đang quý trọng ấy cũng chỉ là sự dễ thương tương đối mà thôi? Khi biết đời không có chi hoàn toàn tuyệt đối, ta sẽ không thù ghét thậm tệ quá đáng những người ta cảm thấy không dễ thương. Khi biết đời không có chi hoàn toàn tuyệt đối, ta sẽ buông bỏ và thoát ra được những nhiệt tình mê muội, những cư xử cảm tính theo kiểu khi thương cụ ấu cũng tròn. Nói tóm lại, khi ta có cái nhìn khách quan vào thực tại, ta sẽ có những cảm giác dễ chịu khi tiếp xúc với những quan điểm, với những người dễ thương hay không dễ thương. Xưa nay, con người thường tự động giam hãm mình trong ngục tù của thương và ghét, của những sự tuyệt đối do con người tự tạo dựng. Ta không tuyệt đối, nhưng ta lại muốn mọi điều chung quanh phải tuyệt đối, và đó là lý do khiến ta khổ. Một khi bạn đã ngộ ra điều này, xin hỏi bạn rằng ai
là người có thể giúp bạn sống hạnh phúc hơn, tư duy tích cực hơn và hành xử khách quan hơn. Chỉ một người duy nhất. Là ai? Đó chính là bạn. Nếu thường tâm niệm đời không có chia hoàn toàn tuyệt đối, ta sẽ cảm thấy dễ dàng và dễ chịu trong mọi mối tương giao. Hạnh phúc chỉ bắt đầu nảy nở khi ta biết chuyển đổi cái nhìn từ nội tại. Hạnh phúc chỉ đến khi lòng ta thực sự mở cửa mà thôi. Chào buổi sáng, mỉm môi cười thanh thản. Những ưu phiền khuất dạng với đêm qua. Chào nắng sớm chiếu soi, hồn sáng lạng. Kìa bình minh ưu ái lại trao quà. Chào lũ bướm múa theo lời chim hót. Khóm tường vi khoe lộc biết hồi sinh. Vẳng trong gió tiếng chuông chùa thanh thoát, gửi vào đời ấm áp một câu kinh. Chào ngày mới, nguyện ngày hôm nay mới. Cõi lòng vui, thế giới đẹp dường bao. Khi trí tuệ, tình thương là lẽ sống. Từng phút giây, hạnh phúc đến ngọt ngào. Ta nên sống sao khi cuộc đời vốn không phải lúc nào cũng êm xuôi như ý? Sau đây là những câu trả lời của bậc thiện tri thức, giúp chúng ta tìm thấy hướng đi của mình trong đời. Hỏi: làm sao cân bằng vui vẻ và bi thương? Đáp: khi vui, hãy nhớ tới lúc buồn. Khi buồn, hãy nghĩ tới lúc vui. Vui quá hóa buồn, buồn quá hóa bi quan. Hỏi: có sự vĩnh viễn không? Đáp: hầu như con người ai ai cũng đều cảm thấy đời vĩnh viễn và còn rất xa. Thật ra mọi sự nó có thể ngắn ngủi đến nỗi chúng ta không thể nào ngờ tới. Hỏi: những thứ mất đi có nhất thiết truy đòi không? Đáp: ngẫm cho kỹ đi. Những thứ mất đi kỳ thực chưa bao giờ thật sự thuộc về bạn. Thế nên không cần thương tiếc, càng không cần truy đòi. Hỏi: cuộc sống quá mệt mỏi, nên làm sao cho nhẹ nhõm đây? Đáp: cuộc sống mệt mỏi, một nửa là do sinh tồn, một nửa là do dục vọng và ghen tị, oán hờn của mỗi người. Hỏi: làm thế nào nắm giữ hôm qua và hôm nay? Đáp: chớ để quá nhiều hôm qua và mai sau chiếm ngự vào ngày hôm nay của bạn. Như thế tạm gọi là đã nắm giữ hôm nay. Hỏi: nên đối với bản thân và đối với người khác như thế nào? Đáp: hãy đối với bản thân tốt một chút, vì cuộc đời không dài. Hãy đối với người bên cạnh tốt một chút, bởi kiếp sau chưa chắc có thể gặp gỡ. Hỏi: lễ phép nên được giải thích ra sao? Đáp: xin lỗi tức là chân thành, không dối gian tức là phong độ. Nếu bạn trao chân thành nhưng không nhận lại được sự tử tế, điều đó có thể chứng tỏ đối phương đã cư xử rất vụng về và vô tình. Hỏi: làm thế nào xác định mục tiêu của đời mình? Đáp: nếu bạn biết khả năng mình ở đâu, thế giới tâm thức của bạn sẽ tự động mở ra con đường, dù đường đời đang bít lối chăng nữa. Cứ thử gieo ai những muộn phiền, chân về nghiêng bước dạ không yên. Xốn xàng như mắt vừa vương bụi, biết nỗi buồn kia ta nhận riêng. Hãy thử trao ai chút dịu dàng, hạ nồng sao ngỡ lúc thu sang. Mắt từ đưa khắp trong trần thế, ấm áp thay nghìn tiếng hỏi han. Nhắm mắt một lần để lắng nghe, nghe niềm đau trải khắp sơn khê. Nhiệm màu giọt lệ thành mây khói, đời đẹp từ khi sống vỗ về. Cứ thử ngồi gần bên cạnh nhau, cùng khâu vá lại những cơn đau. Có khi xa cách vì câm lặng, lắm lúc ngôn lời chia hố sâu.
Hãy thử cho nhau những nụ cười, đất trời như mở lượng đầy vơi. Khi thương và hiểu tràn muôn lối, cõi sống địa đàng vui khắp nơi. Đôi điều về sức khỏe. Hiện nay, rất nhiều người đang tự bào mòn sức khỏe, đốt cháy sinh mệnh mình. Chúng ta thường viện cớ công việc quá bận rộn nên không sinh hoạt điều độ, không chịu khó tập luyện thể dục, không quý trọng bản thân, để sức khỏe đi xuống từ khi còn rất trẻ. Nhiều người phải đợi đến lúc bệnh tình chịu hết nổi mới đi khám sức khỏe, cơ thể có vấn đề hoặc về hưu rồi mới bắt đầu dưỡng sinh. Sức khỏe bất ổn rồi mới biết quý trọng và bảo vệ, liệu còn kịp nữa không? Nếu đang trẻ mà cơ thể đã kiệt quệ, dù tạo ra bao nhiêu tài vật ngoài thân cũng có ích lợi gì. Trên thế gian này, người giàu có thế nào cũng không cách gì mua được sức khỏe. Nhiều lắm chỉ có thể xây một nấm mồ đẹp mà thôi. Cho nên hãy chú ý tới sức khỏe ngay từ bây giờ, trước khi quá muộn. Để cuộc sống không già nua. Sống đến đâu, học hỏi đến đó. Người thích học hỏi sẽ không bao giờ già. Sống đến đâu, đọc sách đến đó. Người thích đọc sách sẽ không bao giờ già. Sống đến đâu, vận động đến đó. Người thích vận động sẽ không bao giờ già. Sống đến đâu, chăm chỉ đến đó. Người thích sự chăm chỉ sẽ không bao giờ già. Sống đến đâu, mơ ước đến đó. Người thích ước mơ sẽ không bao giờ già. Sống đến đâu, mỉm cười đến đó. Người thích mỉm cười sẽ không bao giờ già. Sống đến đâu, vui vẻ đến đó. Người thích sự vui vẻ sẽ không bao giờ già. Sống đến đâu, yêu thương đến đó. Người có lòng yêu thương sẽ không bao giờ già. Để cuộc sống ý nghĩa hơn. Ở đời, có một số việc phát sinh rồi chỉ có thể tiếp nhận. Có một số người quay lưng rồi chỉ có thể buông tay. Một vài đoạn đường chọn lựa rồi thì không thể quay đầu. Cuộc sống có những lúc bất lực như thế. Nếu nhìn thông sẽ thấy, có nhiều thứ mất đi mà bình an hơn là có được. Vài niềm đau nhẫn một chút liền qua đi. Một số phiền phức nhẫn một chút là có thể giải quyết. Một vài lời nói nhẫn một chút thấy không cần tranh luận nữa. Một vài tình cảm nhẫn một chút lại không muốn tiếp tục. Một vài con người nhẫn một chút không buồn chờ đợi nữa. Người thương thật lòng sẽ muốn cùng nhau đi đến tương lai. Tình cảm chân thành không cần thể hiện mọi lúc mọi nơi, mà lặng im song hành theo năm tháng. Duyên phận tốt đẹp không đến từ những buổi tiệc được sắp đặt sẵn, mà ở lòng kiên định chấp nhận của hai người. Nếu thật sự có duyên, thời gian không gian đều không phải vấn đề. Bằng như đã vô duyên, dù gặp nhau mỗi ngày cũng không có ý nghĩa. Người ta thường nói, phải đến khi mất đi, chúng ta mới nhận ra mình từng có những gì. Thực tế thì bạn luôn biết những gì mình đang có, chỉ là ngỡ chúng sẽ không bao giờ mất đi mà thôi. Hãy tranh thủ tận hưởng mỗi việc nhỏ trong cuộc sống, vì mai này nhìn lại, bạn sẽ phát hiện ra kỳ thực chúng đều rất quan trọng. Có một vài thời khắc khi trở thành hồi ức rồi mới thấy hết sự quý giá. Thông thường khi bạn nỗ lực hết mình, người khác chưa chắc sẽ để tâm. Chỉ cần thôi cố gắng, người ta lại chú ý. Đôi khi trời không cho thứ bạn cần, không phải vì bạn không xứng đáng, mà là đã để dành cho bạn những điều tốt đẹp hơn. Sống đơn giản thì vui vẻ, nhưng đời này người vui vẻ cực ít. Phức tạp quá chỉ khổ tâm,
Vậy mà người đau khổ lại đầy rẫy. Rất nhiều phiền phức là bởi mình nghĩ trước tính sau, không chịu quyết đoán. Vậy nên những thứ cần cầm lên thì đừng do dự nữa. Những thứ cần buông xuống thì cũng hãy thẳng tay. Vì phải kết thúc điều cần kết thúc, mới khởi đầu được cái nên khởi đầu. Cuộc sống giống như một cây đàn, phím trắng là vui vẻ, phím đen là đau thương. Nhưng nên nhớ, chỉ khi hai phím trắng đen kết hợp mới thành ra giai điệu. Nếu không thử thách mình bằng những việc khó khăn, bạn không thể trở thành người tiến bộ được. Một người kinh qua nhiều con đường, giải quyết vô số việc phát sinh, mới nhanh chóng trưởng thành. Bất luận cuộc sống tầm thường thế nào, cũng cần phải đối diện. Đừng trốn tránh hoặc oán trách cuộc đời. Thời gian luôn vận chuyển, người đến đi tấp nập trong nhân gian. Đừng đánh mất cơ hội khiến cuộc sống mình trở nên có ý nghĩa. Bạn có đủ bản lĩnh bước ra xã hội. Xã hội đôi lúc không giống như người mẹ ruột hay yêu chiều, lo lắng và chăm sóc bạn, mà là người thầy nghiêm khắc thích thử thách, bắt ta rèn luyện đến mệt nhoài với bao lời trách phạt. Xã hội đôi khi dạy chúng ta rằng khóc lóc không có tác dụng, ấm ức cũng chẳng có ích gì, than thở cũng không phải là cách, tỏ ra đáng thương cũng đâu ai đoái hoài. Xã hội có lúc cũng không nể tình. Bạn không cố gắng thì đừng nghĩ tới thành công. Nên đau khổ phải cố nuốt xuống, nước mắt lưng tròng cũng phải che giấu đi, mệt mỏi vất vả gắng chịu đựng lấy. Vì không kinh qua tình đời nóng lạnh thì đâu nếm được cay đắng ngọt bùi. Không trải nghiệm cuộc sống sao hiểu hết tình đời đen bạc. Không gặp chuyện buồn vui sao nhìn thấu thật giả lòng người. Ai chẳng thích cuộc sống đơn thuần, ai không muốn thành thật đối đãi, ai chẳng mong hạnh phúc đong đầy. Nhưng hiện thực xã hội khiến chúng ta phải thức tỉnh và không thể không thay da đổi thịt để ứng đối. Xã hội sẽ không thiếu những khi nghiêm khắc và tàn khốc. Vậy nên có khi ta chưa kịp tiến bộ liền bị xếp vào nhóm lạc hậu. Ta yếu đuối một chút lập tức bị xô đẩy ngã nghiêng. Những giọt nước mắt từng rơi xuống, những đoạn đường bạn từng đi, những vất vả từng gánh chịu, những đau khổ từng nếm trải, tất cả sẽ tạo nên một con người của chính bạn thật khác biệt. Cho nên có bản lĩnh thì không sợ, đủ lòng tin thì cứ bước ra xã hội. Ở đó có môi trường tôi luyện giúp cho chúng ta trưởng thành. Tốt nhất vẫn là nhớ ưu điểm của người. Nhớ ưu điểm của bạn bè thì người bên cạnh sẽ ngày càng nhiều. Khi cần luôn có những trợ thủ đắc lực. Nhớ ưu điểm của người thương thì giảm nhiều tranh cãi, tình cảm càng nồng đượm. Nhớ ưu điểm của cấp trên thì giảm được nhiều oán hận. Biết hy sinh nhiều hơn thì tương lai tự nhiên cũng rộng mở. Nhớ ưu điểm đồng nghiệp thì giảm được nhiều mâu thuẫn. Công việc kết hợp nhịp nhàng thì làm việc càng thêm chuyên nghiệp. Nhớ ưu điểm của người khác, sống bằng lòng biết ơn thì việc tốt sẽ tăng lên, ưu phiền tự nhiên cũng ít lại. Nhớ khuyết điểm, tật xấu của người chỉ khiến mình khó chịu, tâm trạng cũng bực dọc, cuộc sống càng thêm mệt mỏi. Nhưng người đời đa số là điểm tốt của người khác thì không khi nào để tâm, thấy chút điều xấu liền ghi lòng tạc dạ. Làm người ai chẳng có ít nhiều tự tư, ai chưa từng vì bản thân mà phạm phải lỗi lầm. Chỉ cần chút cảm thông và khoan dung, bạn sẽ thấy chúng không là gì cả. Nhớ ưu điểm của người khác, thật ra người có lợi ích lớn nhất là chính mình. Nhớ điều tốt của người khác thì hạn chế mâu thuẫn, không phát sanh muộn phiền. Bạn nhớ ưu điểm của người
thì họ sẽ đối tốt với bạn hơn, không tổn thương tình cảm, không cần tính toán hơn thua đến đoạn tuyệt liên hệ. Nhớ ưu điểm lẫn nhau giúp con người đến gần nhau hơn, bởi lòng không cần để ý hay phòng bị nữa, cuộc sống sẽ nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Mơ hoang. Không ai sống mãi 100 năm, thế mà tính chuyện xa xăm ngàn đời. Không ai biết được tuổi trời, mà ôm mộng tưởng đổi dời thế gian. Không ai đẹp mãi dung nhan, mà mong hoa thắm chẳng tàn chiều hôm. Nào ai vui mãi không buồn, dùng dằn gian díu cuối đường chia xa. Thở vào có lúc thở ra, giữa hai hơi thở đời ta lắm điều. Không ai dám bỏ tình yêu, dù tình ẩn chứa bao nhiêu lụy sầu. Có ai tóc chẳng bạc màu, mà hoài dệt mộng bên cầu tử sinh. Ít ai hạnh phúc một mình, nên đành đánh đổi mong tìm chút vui. Không ai ưng bước trở lui, nên đường thiên lý ngậm ngùi rủi dông. Mấy ai về lại với lòng, thú đau thương nhận chìm trong vô thường. Không ai sống mãi miên trường, thì xin nhớ lẽ chân thường tại tâm. Sự khác nhau giữa người thông minh và người trí tuệ. Người thông minh biết nắm bắt cơ hội, biết khi nào nên ra tay. Còn người trí tuệ biết khi nào nên buông tay. Vì vậy, cầm lên được là thông minh, nhưng bỏ xuống được là trí tuệ. Người thông minh thể hiện thế mạnh của mình ra ngoài, tức bộc lộ hết tài năng. Người trí tuệ để người khác thể hiện thế mạnh, còn họ âm thầm lặng lẽ làm. Ví dụ, trong một bữa tiệc, người thông minh bận nói không ngừng, vì vậy họ giống cái ấm trà. Người trí tuệ bận lắng nghe người khác nói, thế nên họ giống cái tách trà. Nước trong ấm rốt cuộc cũng phải rót vào tách mà thôi. Thông minh là một loại khả năng sinh tồn, còn trí tuệ lại là một dạng cảnh giới của sinh tồn. Trên thế giới có rất nhiều người thông minh, nhưng rất hiếm người có trí tuệ. Ngay cả Socrates được công nhận là người trí tuệ cũng tự thấy rằng nếu xét theo yêu cầu về trí tuệ thì bản thân ông cũng là người vô tri. Người thông minh thường không chịu được sự thiệt thòi, nhưng người trí tuệ thường có thể chịu thiệt. Người thông minh luôn có thể bảo toàn lợi ích của mình khi làm việc với người khác. Ví dụ như khi kinh doanh, người thông minh luôn có thể thu về lợi nhuận. Còn người trí tuệ sẽ không theo đuổi việc thu lợi nhiều nhất, mà đặt lợi ích của người khác lên hàng đầu. Thế nên có khi sẵn sàng bù tiền. Người trí tuệ biết rằng không mất thì sẽ không được. Người thông minh chú ý chi tiết, người trí tuệ chú trọng tổng thể. Người thông minh thường phiền não nhiều, thường mất ngủ, qua đời sớm vì nhạy cảm hơn người bình thường. Người trí tuệ có thể rời xa phiền muộn, đạt đến mức độ không vui vì được, không buồn vì mất. Vì vậy, người trí tuệ ăn ngon ngủ yên, sống thọ. Người thông minh có khát vọng thay đổi người khác để người khác làm theo ý mình. Người trí tuệ thường thuận theo tự nhiên. Vì vậy, người thông minh thường có những quan hệ căng thẳng, còn người trí tuệ thường có những quan hệ hòa nhã hơn. Thông minh đa số là trời sinh, có được do di truyền, còn trí tuệ dựa nhiều vào tu tập, rèn luyện. Thông minh có thể giúp ta có được nhiều tri thức, trí tuệ khiến ta có văn hóa. Vì vậy, một người càng có nhiều tri thức thì càng thông minh, còn người càng có nhiều văn hóa thì càng trí tuệ. Thông minh dựa vào tai và mắt, tức tai thính, mắt tinh. Trí tuệ phụ thuộc vào tâm hồn, tức tuệ do tâm sinh. Thông minh có thể mang đến tiền tài và quyền lực, trí tuệ có thể mang đến niềm vui nội tại. Vì thế, nếu cầu tài thì chỉ cần thông minh là đủ. Còn nếu muốn thoát khỏi phiền muộn
thì cần có trí tuệ. Vậy bạn là người thông minh hay trí tuệ? Vậy bạn muốn làm người thông minh hay làm người trí tuệ? Hiểu người ấy gọi thông minh, hiểu mình trí tuệ tự mình vượt qua. Vui đời ẩn giấu phong ba, bình yên nội tại mới là phúc chân. 5 nghịch lý của con người thời nay. 1. Thế giới ảo thực hơn thế giới thực. Công nghệ đang ngày càng phát triển giúp chúng ta kết nối được nhiều người, thu hẹp những khoảng cách địa lý. Ngồi một chỗ, chúng ta có thể trò chuyện với bạn bè khắp thế giới, kết nối mọi thông tin thông qua cái điện thoại bé xíu cầm trên tay. Vì có nhiều quan hệ quá, tiếp nhận nhiều thông tin quá, nên chúng ta không còn thời gian cho những mối quan hệ thật và đời sống thật nữa. Bữa cơm gia đình không còn ai ân cần hỏi han ai. Mỗi người vừa ăn vừa cặm cụi với chiếc điện thoại của mình. Những cuộc gặp gỡ bạn bè cũng không ngoại lệ. Mỗi người một góc mải mê với chiếc điện thoại, thỉnh thoảng ngước lên nhìn nhau gượng gạo cười lấy lệ, rồi lại cắm cúi vào cái điện thoại. Thế giới ảo đang hấp dẫn hơn thế giới thật mất rồi. Con người hiện đại ngày nay dường như đang không biết thế nào là đủ. Vậy nên điều mà họ đánh mất cũng rất nhiều. Con người hiện đại ngày nay dường như đều bị cuốn vào công việc, kiếm tiền, mà vô tình đánh mất những điều ý nghĩa khác trong cuộc sống. 2. Người nghèo sang hơn người giàu. Nhiều người ở thành phố, mức sống cao, thu nhập cao, nhưng mấy khi sắm được cho cha mẹ ở quê những thứ tốt nhất. Hầu hết những gì họ gửi về nông thôn là những thứ đồ cũ không xài nữa, đã hư hỏng hoặc lỗi thời. Ngược lại, những người nghèo khó ở nông thôn luôn chọn những thứ tốt nhất gửi lên cho người thành phố. Con gà béo nhất, buồng chuối to nhất, trái mít ngọt nhất. Chẳng phải dân nhà quê chơi sang hơn người thành phố sao? 3. Kiếm tiền mua sức khỏe. Chúng ta muốn kiếm thật nhiều tiền, chúng ta muốn thật giàu có, vì thế luôn cố gắng làm việc thật nhiều, thật nhiều. Làm ngày không đủ, tranh thủ làm đêm. Tuần làm 40 giờ không đủ, tranh thủ làm thêm cuối tuần. Nhiều người thậm chí còn dùng đủ các loại thủ đoạn mánh khóe để đạt được danh lợi cho mình. Hậu quả là thân tâm đều mệt mỏi rã rời, bệnh tật tìm đến. Cơ thể không một phút nghỉ ngơi, khiến mắt mờ chân rung, đầu óc mụ mị, lục phủ ngũ tạng rệu rã, phải vào ra bệnh viện. Lúc đó, bao nhiêu tiền do làm lụng vất vả mới có đều đưa hết cho thầy thuốc để mua sức khỏe. Nhưng liệu có mua được không? 4. Sinh con cho người giúp việc. Vợ chồng ở với nhau chỉ mong có đứa con cho vui cửa vui nhà, sum vầy hạnh phúc. Những cặp vợ chồng nào vô sinh hiếm muộn thì quán quàng tìm bác sĩ khắp mọi nơi để mong có được mụn con. Trông mong là vậy, nhưng đến khi có con, chúng ta lại mặc nhiên giao con của mình cho người giúp việc trông nom, chăm sóc. Việc dạy dỗ con cái cũng khoán luôn cho người giúp việc. Còn chúng ta, những người đã sinh ra những đứa trẻ thiên thần ấy, thì mải mê đi làm kiếm tiền. Mỗi ngày gặp con chưa được 1-2 tiếng đồng hồ. Vậy chúng ta sinh con ra để người giúp việc có được niềm vui nâng niu ẵm bồng, chớ đâu phải sinh con cho ta. 5. Cần nhà hơn là tổ ấm. Nhiều người có tâm lý an cư lạc nghiệp nên luôn muốn sở hữu một căn nhà, ráng phấn đấu kiếm tiền tậu cho được ngôi nhà mơ ước. Có người vay nợ để mua cho được căn nhà, rồi ráng làm lụng kiếm tiền trả dần. Có nhà rồi, chúng ta vẫn dành phần lớn thời gian ở ngoài đường để kiếm tiền, chứ không phải ở nhà. Chúng ta tiếp tục ra đường, cày bừa vất vả ngoài đường để có thể đổi nhà khác to hơn, mua sắm cho nhà nhiều vật dụng tiện nghi hơn. Lẽ nào chúng ta cần một căn nhà
hơn là một tổ ấm. Liệu bạn có đang rơi vào nghịch lý nào trong số 5 nghịch lý của con người thời nay? Dễ là nói chẳng nghĩ suy, khó là cẩn trọng những gì nói ra. Dễ làm đau đớn người ta, khó sao hàn gắn bao là vết thương. Dễ là biết được vô thường, khó lòng cứ vẫn tơ vương cuộc trần. Dễ là độ lượng bản thân, khó sao dung thứ tha nhân lỗi lầm. Dễ là vong phụ ân thâm, khó câu tình nghĩa ngàn năm dạ hoài. Dễ là phạm những điều sai, khó tâm học hỏi những ai hơn mình. Dễ cho kẻ khác niềm tin, khó là luôn giữ chính mình thẳng ngay. Dễ là nói những điều hay, khó thay sống tựa trình bày ngữ ngôn. Dễ là suy tính thiệt hơn, khó lùi một bước nhịn nhường lẫn nhau. Dễ là sống vội sống mau, khó dừng chân lại thở sâu biết là. Dễ là hứa hẹn ba hoa, khó lời tín nghĩa thiệt thà một khi. Dễ là gieo rắc thị phi, khó là nội quán tự tri lại mình. Dễ là chiến thắng quang vinh, khó lòng khiêm hạ thấy mình nhỏ nhoi. Dễ xin địa chỉ mọi người, khó mà tìm được chỗ ngồi trong tim. Dễ biết nói, khó biết im, khó cùng ánh sáng, dễ tìm bóng đêm. Dễ vụng chân ngã xuống thềm, khó vùng đứng dậy vượt lên chính mình. Dễ biết trời đất rộng thênh, khó là biết được ngôi đền tự tâm. Dễ vui xấu nẻo thăng trầm, khó lần ngán ngẩm âm thầm hồi hương. Dễ khi mất cảm thấy buồn, khó trong hữu phúc biết thương giữ gìn. Dễ là vun vén quanh mình, khó tình trải rộng ánh nhìn vị tha. Dễ cho ngày tháng đi qua, khó là tỉnh thức trong ta vài giờ. Dễ sinh dễ tử mơ hồ, khó khi đối diện nắm mồ tuệ tri. Dễ là viết những lời thi, khó rằng mơ ước đời ni vẹn toàn. Thôi trừ tìm cái bồ đoàn, dễ là ngồi xuống khó hàng phục tâm. Dầu sao cũng quyết một lần, bằng không khó dễ lần khân nối dài. Không tha thứ là một loại ngục tù. Nhà tù là nơi giam giữ những người phạm tội. Tâm chúng ta cũng như một nhà tù, tức nơi ta giam giữ những người có tội, có lỗi với ta. Chúng ta khóa chặt họ trong đó, ta giữ kỹ chìa khóa, ta ráo riết canh cửa ngục ngày đêm. Ta tự nhủ, tôi sẽ không cho anh ta hoặc cô ta ra ngoài. Tôi có thể thả anh ta, cô ta, nhưng tôi quyết không thả. Trong lúc ấy thì chính chúng ta cũng đang ngồi tù. Ta không hề hay biết ta đang bỏ tù chính mình, ta cũng đang ngồi tù. Không tha thứ chính là một loại ngục tù là vậy. Hãy cứ thương đi dù ai ghét, dù ai ganh bôi bác thị phi. Thói đời vẫn vậy, chấp mà chi. Đời ý nghĩa là khi tha thứ. Vị trí khác nhau. Từng luôn tự nhắc nhở mình rằng dù cuộc đời này có xảy ra chuyện quái quỷ gì đi nữa thì cũng phải biết quý trọng bản thân mình trước nhất. Chuyện làm chúng ta bận tâm xuất phát từ những người thân yêu của chúng ta như gia đình, bố mẹ, bạn bè, chị em lâu năm thân thiết với nhau là chuyện hiển nhiên. Chúng ta có quyền bận tâm về họ. Nhưng có những thời điểm, tất cả những suy nghĩ đó của bạn, những nguyên tắc bạn đặt ra cho bản thân sẽ bốc hơi hoàn toàn chỉ vì một người. Có những người xuất hiện chớp nhoáng nhưng lại gây thương nhớ cả đời. Có những mối quan hệ từ xa lạ nhưng lại trở nên đặc biệt và vô cùng quan trọng chỉ sau vài ngày gặp nhau.
Có những người làm chúng ta đau lòng, chúng ta chỉ cười khẩy rồi xóa nhòa mọi thứ ngay sau đó. Nhưng với người ấy thì đâu thể có chuyện dễ dàng như vậy. Chúng ta có thể cười mỉa mai sau một cuộc tình, nhưng không phải cười mỉa mai con người đó, bóng hình đó. Sự mỉa mai đấy ta tự nhận về phía mình. Chuyện lãng quên còn khó hơn việc chúng ta nhớ mình cần phải như thế nào để có thể khóc. Tất cả đều bị đảo lộn, thế giới xoay chiều. Tự nhận tổn thương về mình, tự trách móc mình, rồi chính mình làm mình tổn thương nhiều hơn. Con gái dù lý trí đến đâu, bản lĩnh mạnh mẽ như thế nào, kiên cường với tất cả những gì mình lựa chọn buông bỏ, thì những điều đó khi yêu cũng chẳng giúp ích được gì. Khi yêu, chúng ta vẫn bị trái tim lầm lỡ để lên đầu, như nhà thơ Tố Hữu đã từng nói. Vị trí thay đổi, nguyên tắc bị phá vỡ trong tích tắc, thì có những mối quan hệ thậm chí phải mất cả đời mới có thể mở lòng trở lại để yêu thêm một người khác. Đã có rất nhiều lần em tự trách chính mình vì sao lại không thể kiên định đến cùng. Nếu cái chết có thể đổi lại được sự kiên định đó thì em nhất định sẽ chọn lấy nó. Nhưng biết sao được, ngay cả trong phút giây thập tử nhất sinh, em cũng vẫn muốn mình được trông thấy hình ảnh đó. Đứng từ xa nhìn cuộc sống của anh có thật sự hạnh phúc không? Người con gái có thể làm anh quên đi tất cả những năm tháng chúng ta từng bên nhau, có thật sự cho anh được cái gọi là bình yên kia không? Nếu đã như thế thì lý trí để làm gì? Tình yêu là thế. Nếu mọi chuyện có thể lý giải được, có thể phân định rõ trắng đen, thì đâu còn những tổn thương mà rất nhiều người con gái khác giống như em trước đây đã, đang và sẽ có thể phải chịu đựng tất cả như thế. Mỗi chúng ta không thể có cho mình câu trả lời hoặc đáp án trọn vẹn và chính xác nhất. Chỉ nên buồn vì vị trí dành cho người được ưu tiên nhiều đến mức ngày nào em cũng nghĩ về phút giây đầu tiên được trông thấy người như thế. Đã từng rất nhiều lần như thế. Thế giới của người trong mắt em cũng chính là mối bận tâm duy nhất của em. Em đã từng không thích việc khi ăn cơm phải nói chuyện chia sẻ cùng ai đó. Nhưng đối với người, những phút giây được cùng người dùng bữa, dù chỉ ngắn ngủi, em lại muốn được nghe người nói nhiều hơn, hỏi han tất cả những gì em thắc mắc về người. Thậm chí có lúc, đó chỉ là những câu chuyện đơn giản nhất xảy ra với mỗi chúng ta, về các mối quan hệ xung quanh. Đơn giản chỉ cần thế. Em đã từng không thích việc ra đường phải đánh son môi, diện váy thật đẹp, mang những đôi giày cao gót đắt tiền. Nhưng vì người từng nói với em rằng người thích như thế, em đã ghi nhớ, em đã thay đổi và đã để mình trở thành một con người khác. Em tập làm quen với son môi mỗi ngày, diện những chiếc váy mỗi ngày và sải bước chân của mình trên những đôi giày cao gót như thế mỗi ngày. Em đã từng không thích việc đọc sách và cũng không hề nhớ được quyển sách cuối cùng em đọc có tên gọi là gì. Nó thật sự rất nhàm chán đối với em. Nhưng vì người, em cũng đã tập cho mình thói quen đọc sách, tìm cho bản thân mình những quyển sách gần với những gì người từng đọc trước đó. Sự cố gắng của một người không nhất thiết phải mang lại sự hoàn hảo cho chính mình, mà vì chính sự tốt đẹp của mối quan hệ ấy. Nhưng mối quan hệ có thật sự bền vững được hay không lại không phụ thuộc vào một sự cố gắng đơn độc. Yêu nhau là cùng nhau sẻ chia, cùng nhau cố gắng. Đoạn đường không thể dễ dàng đi hơn nếu cứ một người đi trước, còn một người thì lẻo đẻo theo sau. Người nào đến đích trước thì tình yêu phải chăng đã kết thúc rồi. Mọi thử thách và mọi câu chuyện đều cần chúng ta nắm tay nhau, cùng nhau đi, vượt qua cùng nhau, đến đích cùng nhau, vấp ngã cùng nhau. Trong tình yêu, đó chính là nguyên tắc không bao giờ có thể thay đổi được. Một người ra đi, mọi thứ sẽ không thể cùng nhau được như trước nữa. Thật quá cố chấp khi vị trí ưu tiên dành cho người lại càng được ưu tiên hơn, vì thói quen có người bên cạnh thật sự nhiều đến mức như thế. Người đi rồi, chúng ta là những kẻ bị bỏ rơi. Chúng ta là những kẻ phải nhận lấy lời chấm dứt trước trong mối quan hệ. Bởi thế nên tất cả chúng ta sẽ mất đi nhiều hơn là người đã bỏ chúng ta ở lại. Thế nên trong tình yêu, đừng cố gắng đưa ra cho mình phương án phải lựa chọn nên dùng lý trí hay con tim để yêu một người.
Mọi thứ không giúp ích được bất kỳ điều gì. Yêu là yêu thôi. Nếu bạn quá lý trí thì cảm xúc sẽ không còn đủ sự chân thành. Ngược lại, nếu bạn đặt quá nhiều cảm xúc trong mối quan hệ đó thì chính bạn sẽ trở thành kẻ bi lụy. Yếu đuối hơn là chân thành. Sự chân thành không bao giờ đi kèm và song song cùng với yếu đuối và bi lụy. Chân thành giúp chúng ta có được sự tin tưởng thì mới gọi là tình yêu chân chính. Chân thành tạo ra bi lụy và yếu đuối thì đó gọi là ngu ngốc. Thay vì cứ băn khoăn và nhắc nhở bản thân mình lý trí, cách tốt nhất là nên sử dụng lý trí của mình một cách triệt để hơn, khôn ngoan hơn sau khi người ấy đã buông tay chúng ta. Lý trí làm chúng ta tỉnh táo hơn, mạnh mẽ hơn để bước tiếp sau những phút giây yêu người bằng một con tim khờ dại như thế. Và hơn hết, lý trí sẽ giúp mỗi chúng ta có được sự dứt khoát để tìm lại vị trí cũng như ý nghĩa cuộc sống đích thực đằng sau một sự ra đi đã làm đảo lộn cuộc sống của chúng ta trước đấy. Tháng năm đó, chúng ta cứ mãi miết chạy theo những mối tình chớm nở mà đánh mất đi người mình thương yêu nhất. Không trân trọng nên mất đi, hối tiếc thì cũng đã muộn màng. Một người có thể là điều bình thường của người này, nhưng lại là tất cả trong mắt một người khác. Chỉ cần vị trí khác nhau thì sức ảnh hưởng cũng sẽ khác nhau. Ánh trăng tàn. Xưa có bầy khỉ nọ lội xuống hồ vớt trăng. Vớt mãi hoài chẳng được nên mặt mày nhăn nhăn. Lắm khi mình giống khỉ tìm hạnh phúc trần gian. Đôi tay vừa chạm tới, mộng vàng vỡ tan. Trăng nghìn thu vẫn đẹp vì không thuộc về ai. Hồn khát khao chiếm hữu, trăm năm nỗi đau dài. Ta một đời ngây dại, chạy đua với mặt trời. Vừa thấy bờ hạnh phúc, hoàng hôn phủ xuống đời. Danh lợi tình mộng mị, tờ đáy nước trăng ngà. Lặng chìm trong mê hoặc nên ngàn đời xót xa. U mê thành kiếp khỉ, chúi xuống dòng đảo điên. Ai giật mình ngước mặt, vầng trăng xưa hiền tiền. Một lời động viên chân thành. Càng lớn, càng về sau, bước đi của chúng ta trên đường đời lại càng thêm phần khó khăn và chông chênh. Càng lớn, càng về sau, những dự định về tương lai, về tuổi trẻ của mình càng không thuận lợi như chúng ta mong muốn. Càng lớn, càng về sau, hạnh phúc ít hơn, những chuyện làm chúng ta đau lòng nhiều hơn, đôi khi rất nhiều là đằng khác. Có những ngày không thèm điều gì to lớn, chỉ cần một lời an ủi động viên. Một tin nhắn được gửi vội từ Facebook của một người bạn. Mày đừng gục ngã, cuộc đời dễ dàng gục ngã thì mọi người đã chết hết, mấy ai còn sống được trên cõi đời này. Một cái ôm vội khi vô tình gặp mặt nhau trên phố. Chẳng đủ thời gian để hỏi han nhau về cuộc sống hiện tại như thế nào, tình hình vợ con, công việc của nó ra làm sao. Cũng chẳng kịp chúc mừng nó mới mua được chiếc xe thời thượng đắt tiền nhưng hao xăng không ít. Tất cả chỉ là một cái ôm chưa đến 10 giây, kèm theo hơi nói nhỏ nhẹ nhưng ngữ điệu thì vẫn không thay đổi suốt bao nhiêu năm qua. Mày sống tốt, chưa đủ cho một đời người, nhưng sống vẫn là chuyện cần phải làm. Hay một cuộc điện thoại đổ chuông vang lên giữa ngã ba đường. Đang ngồi một mình tại trạm đón xe buýt, thời tiết ảm đạm, vài chiếc xe buýt lướt ngang trước tầm mắt, nhưng vẫn không phải là chuyến xe buýt dành cho mình. Cũng có thể chẳng có chuyến buýt nào cả. Đôi khi lại thế. Những ánh mắt xa lạ trên đoạn đường cứ lướt qua. Từ xa có vài cái cây to lớn bên vệ đường, gió thổi mạnh, bầu trời cao cao màu xám xịt. Những tán lá màu xanh cũng chẳng thể làm cho bản thân có được điều gì đó mới mẻ hơn. Tiếng chuông điện thoại vang lên từng hồi, phá vỡ sự ảm đạm trước mặt. Đầu dây bên kia có tiếng mắng xa xả, nhưng đủ làm mình hân hoan hơn.
Mày chết đâu mấy ngày nay, ở xó nào rồi? Đời mày sẽ chấm hết nếu mày cứ ủ rũ như thế này, con điên à? Không, chúng ta vẫn chưa chết. Con người vẫn mong đợi chúng ta quay trở về, không cần phải đợi chuyến xe buýt tiếp theo dành cho mình. Nhưng đợi chuyến xe buýt tiếp theo cũng được thôi. Có thể đi một chuyến xe buýt bất kỳ để lựa chọn tiếp tục cuộc hành trình của mình. Đi tiếp đôi khi là một quyết định khó khăn vô cùng. Không phải không muốn bước tiếp, mà bởi vì có quá nhiều chuyện làm lung lay ý chí của mình, suy nghĩ của mình. Đâm ra những do dự được thay vào một cách tất yếu. Một cái cây dù to lớn thế nào, xanh tươi thế nào, khi đứng trơ trọi một mình dưới bầu trời một màu xám xịt không chút nắng vàng, cũng sẽ đôi lần cho mình cảm giác cô độc. Sự cô độc dưới bầu trời quá rộng lớn, rất khó để thay đổi, đúng không? Nếu không thể thay đổi thì chỉ còn cách sống chung với nó. Đừng phản kháng, đó là một sự sai lầm. Nhìn thử bản đồ mà xem, có nơi nào trên trái đất mà chỉ có một con đường duy nhất để đi đến được, đặt chân được lên mảnh đất đó không? Ngay cả cái chết cũng có địa ngục và thiên đường trên bầu trời cao xanh thẳm kia mà. Thế nên có rất nhiều con đường cho ta lựa chọn. Có những lúc cuộc đời mang lại cho chúng ta rất nhiều chông chênh. Nhưng sự chông chênh không phải là điều làm cho cuộc sống của chúng ta ngừng lại. Những tin nhắn kia, những lời động viên kia thật bình thường, phải không? Chúng ta vẫn thường vô tình bỏ qua và quên đi nhiều thứ làm cuộc sống của mình thêm giá trị. Hóa ra đời cho ta những lúc chông chênh lại là điều may mắn. Chông chênh mới biết ai còn nhớ đến mình, ai còn nghĩ đến mình, cho mình những lời an ủi, để khi ngồi đợi xe buýt của mình, ngẩng cao lên nhìn bầu trời, khuôn mặt chúng ta vẫn có thể mỉm cười một cách an yên nhất, bình yên nhất, che lấp và xóa bỏ hết tất cả mọi ưu phiền trong cuộc đời lắm giông bão của chúng ta. Cuộc đời này đôi lúc chỉ cần một lời an ủi động viên, rất nhỏ bé, đơn giản, nhưng chính là điểm tựa kế tiếp của chúng ta khi nào chẳng hay. Trong mọi nỗi đau, cuối cùng cái chúng ta mong mỏi nhất chính là một lời an ủi động viên. Nhớ nha, cần lắm một lời an ủi động viên. Xa lạ cũng được, thân quen cũng được, rất gần càng tốt, cách nhau rất xa cũng chẳng sao. Tất cả chỉ cần một lời động viên, an ủi. Hai mặt. Sự thật có 6 chữ, giả dối cũng 6 luôn. Mặt trái và mặt phải, trắng đen ôi khó lường. Tình yêu có 7 chữ, phản bội cũng thế thôi. Chúng là hình với bóng, rất dễ dàng đổi ngôi. Chữ yêu là 3 chữ, chữ hận cũng là 3. Người say men hạnh phúc, kẻ thành lý mạc sầu. Bạn bè có 5 chữ, kẻ thù đếm cũng 5. Hôm nào lời ngọt mật, hôm nay chìa dao găm. Từ vui có 3 chữ, tiếng sầu cũng đồng như. Quá vui thường mất trí đời đổ hư. Chữ khóc có 4 chữ, cười cũng vậy giống in. Ai giòn cười tươi khóc, ấy cảm thọ nhận chìm. Cuộc sống là 2 mặt, giới tuyến một đường tơ. Chấp nhận mà không vướng, nhẹ bước qua 2 bờ. Không được phép tự mình làm tổn thương mình. Có rất nhiều thời điểm trong cuộc đời, chúng ta sẽ cảm thấy chán ghét bản thân, chán ghét con người mình đến mức sáng sớm tỉnh giấc chẳng buồn dành ra 5 giây nhìn lại gương mặt mình trong gương trông như thế nào. Tóc tai, đôi mắt, gương mặt, nụ cười, làn da của mình trong lúc đó không còn là mối bận tâm nữa rồi. Chúng ta phớt lờ mọi thứ thuộc về mình. Nhất định trong cuộc đời mình sẽ có những lúc bạn trở nên như thế. Chúng ta chán ghét bản thân mình, chúng ta được phép làm điều đó. Cuộc sống vốn dĩ không phải lúc nào cũng giống như chúng ta mong đợi. Có quá nhiều vấn đề cần được giải quyết,
Có quá nhiều câu chuyện cần được nhắc tới, và nó khiến chúng ta không có đủ thời gian để làm mới lại mọi thứ nhằm có một cuộc sống tốt đẹp hơn. Một số người mạnh mẽ luôn có những cách khác nhau để làm mới bản thân mình. Sống không phụ thuộc vào bất kỳ một ai, không dễ dàng vì những chuyện nhỏ nhặt mà đánh mất đi cuộc sống của mình. Họ làm chủ được mọi thứ dễ dàng hơn, thuận lợi hơn, biết sắp xếp mọi thứ một cách ngăn nắp, gọn gàng và trật tự. Cuối cùng, họ vượt qua nó mỗi ngày, mỗi khoảnh khắc, không tốn nhiều thời gian để bận tâm đến. Một số người yếu đuối hơn nên dễ dàng thả trôi bản thân mình như thế. Không thể dành ít nhất 5 giây mỗi sáng để kịp xem lại tất cả những gì đang diễn ra trong cuộc sống của mình. Không phải ai trong chúng ta sinh ra cũng đã là một người mạnh mẽ. Ngay cả khi chúng ta ăn uống, mặc những bộ cánh yêu thích, đi đứng sao cho duyên dáng, có được một công việc phù hợp, thì tất cả đều cần thời gian và cả một quá trình để xây dựng nên những điều đó. Cuộc sống không phải bao giờ cũng giống như chúng ta mong đợi. Có rất nhiều kiểu người khác nhau. Họ không phải là mình, ngay cả chính chúng ta cũng không phải là đối phương, nên đôi lúc không tránh khỏi khiến người khác tổn thương. Ta tổn thương vì người là chuyện hiển nhiên. Những người xung quanh có dăm ba lần chịu tổn thương vì chúng ta, âu cũng là chuyện thường tình. Không ai cố ý, không phải ai cũng là người hoàn hảo để làm cho cuộc đời này chỉ có hai chữ bình yên. Sống chung với tổn thương mà người khác mang lại cho chúng ta không chỉ làm chúng ta thêm mạnh mẽ, mà còn giúp chúng ta hiểu được cảm giác đó đau đớn, buồn tủi như thế nào. Để sau này, nếu có muốn làm cho ai đó tổn thương, thì hãy nhớ lấy giây phút ấy khi mình đang trải qua những cảm giác tương tự. Thế giới thật ra cũng nhỏ bé lắm, nhất là thế giới của một người, nhỏ bé và rất dễ dàng bị tan vỡ bởi những va chạm bên ngoài tác động đến nó. Ai cũng có quyền làm tổn thương một người. Chúng ta không cấm cản được. Một khi mọi thứ thay đổi thì không gì là không thể thay đổi được. Tuy nhiên, khoảng thời gian đó, đừng để bản thân vì những tổn thương mà tệ đi bởi những lời nói. Quyền quyết định cuộc sống vốn dĩ thuộc về duy nhất chúng ta. Có thể phạm sai lầm, có thể trở thành kẻ xấu trong mắt người khác, có thể trở thành người yếu đuối trong mắt một người xa lạ mới gặp lần đầu tiên, có thể trở thành một người vì ham công tiếc việc nên không có quá nhiều thời gian dành cho những mối quan hệ xung quanh mình. Nhưng tuyệt đối với bản thân mình thì hãy trở thành một con người chân thành nhất, tử tế nhất, tôn trọng mình trước tiên.